Chào các bạn, mình là Sang. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá những hiện tượng thiên văn nổi bật mà ai cũng có thể quan sát từ trái đất, nhất thực, nguyệt thực và mưa sao băng rực rỡ. Bạn đã từng chứng kiến mặt trời bị che khuất giữa ban ngày, hay thay mặt trăng chuyển sang màu đỏ rực chưa? Những hiện tượng này không chỉ gây ấn tượng mạnh mà còn ẩn chứa nhiều câu chuyện khoa học thú vị. Vậy tại sao lại có nhất thực, nguyệt thức hay mưa sao băng? Làm sao để quan sát chúng an toàn? Hãy cùng mình tìm hiểu chi tiết và dễ hiểu nhất nhé! Nhật thực là một trong những hiện tượng thiên văn được mong chờ nhất, không chỉ bởi vẻ đẹp kỳ ảo, mà còn vì cảm giác choáng ngợp mà nó mang lại cho bất kỳ ai từng chứng kiến. Từ xa xưa, con người đã luôn tò mò và háo hức mỗi khi nghe tin sắp có nhật thực, bởi đây là dịp hiếm hoi mà thiên nhiên cho chúng ta thấy một màn trình diễn ngoạn mục ngay giữa ban ngày. Mỗi lần nhắc đến nhật thực, mình lại nổi da gà vì nhớ lại cảm giác đứng giữa đám đông, ngước nhìn lên bầu trời và chứng kiến mặt trời dần biến mất sau bóng tối của mặt trăng. Đó là khoảnh khắc mà mọi người xung quanh đều lặng đi, chỉ còn tiếng xì xào kinh ngạc và những ánh mắt không rời khỏi bầu trời. Nhật thực xảy ra khi mặt trăng di chuyển chính xác giữa trái đất và mặt trời, che khuất hoàn toàn hoặc một phản ánh sáng mặt trời chiếu xuống mặt đất. Khi đó, bóng của mặt trăng sẽ quét qua một vùng nhỏ trên trái đất, tạo nên hiện tượng kỳ lạ mà ai cũng muốn một lần được tận mắt chứng kiến. Trong khoảnh khắc ấy, bầu trời bỗng tối sầm lại như thể hoàng hôn bất ngờ ập đến giữa trưa. Chim chóc ngừng hót, gió cũng như lặng đi, mọi thứ xung quanh trở nên tĩnh lặng và huyền bí. Cảm giác ấy vừa rùng mình, vừa khiến người ta cảm nhận rõ sự nhỏ bé của mình trước vũ trụ bao la. Có 3 loại nhất thực mà chúng ta có thể quan sát được: toàn phần, một phần và hình khuyên. Mỗi loại lại mang đến một trải nghiệm khác biệt, khiến cho mỗi lần nhất thực đều trở thành một sự kiện độc đáo không lặp lại. Nhất thực toàn phần là hiện tượng hiếm gặp nhất, khi mặt trăng che phủ hoàn toàn mặt trời, chỉ còn lại vòng sáng rực rỡ của vành nhật hoa bao quanh bóng đen của mặt trăng. Trong khoảnh khắc đó, bầu trời tối đen như ban đêm, nhiệt độ giảm xuống rõ rệt, và mọi người đều nín thở trước vẻ đẹp siêu thực ấy. Nhất thực một phần thì phổ biến hơn, khi chỉ một phần mặt trời bị che khuất, tạo thành hình lưỡi liềm sáng trên bầu trời. Dù không tồi hoàn toàn, nhưng ánh sáng cũng dịu lại, tạo nên một không gian khác lạ và đầy cuốn hút. Còn nhất thực hình khuyên xảy ra khi mặt trăng ở xa trái đất hơn, không đủ lớn để che phủ hết mặt trời, tạo thành một vòng lửa rực rỡ bao quanh bóng tối của mặt trăng. Xin tưởng này được gọi là vòng lửa, và luôn khiến người xem phải trầm trồ thán phục. Tuy nhiên, không phải nơi nào trên trái đất cũng có thể quan sát được nhất thực trọn vẹn. Đường đi của bóng tối, hay còn gọi là đường toàn phần, rất hẹp, chỉ kéo dài vài chục đến vài trăm km. Những ai may mắn đứng đúng vị trí này mới được chứng kiến trọn vẹn hiện tượng kỳ diệu ấy. Đó là lý do mỗi lần nhật thực xuất hiện, người yêu thiên văn trên khắp thế giới lại nô nức săn đón, sẵn sàng di chuyển hàng trăm, thậm chí hàng nghìn cây số chỉ để được đứng dưới bóng tối của mặt trăng một lần trong đời. Khi quan sát nhất thực, an toàn là yếu tố quan trọng nhất mà ai cũng phải ghi nhớ. Ánh sáng mặt trời dù bị che khuất vẫn cực kỳ mạnh và có thể gây tổn thương nghiêm trọng cho mắt nếu nhìn trực tiếp. Tuyệt đối không được nhìn thẳng vào mặt trời bằng mặt thường hoặc kính râm thông thường, vì tia cực tím và tia hồng ngoại có thể làm tổn thương võng mạc vĩnh viễn, thậm chí dẫn đến mù lòa. Đã có nhiều trường hợp đáng tiếc xảy ra chỉ vì chủ quan khi quan sát nhất thực. Để bảo vệ mặt, hãy sử dụng kính lọc chuyên dụng đất tiêu chuẩn quốc tế hoặc kính thiên văn có gần bộ lọc mặt trời. Những thiết bị này được thiết kế đặc biệt để ngăn chặn các tia nguy hiểm, giúp bạn quan sát an toàn và rõ nét hiện tượng kỳ thú này. Nếu không có kính lọc, bạn vẫn có thể quan sát nhất thực một cách an toàn bằng phương pháp gián tiếp, ví dụ như dùng giấy đục lô nhỏ để chiếu hình ảnh mặt trời lên một mặt phẳng khác. Đây là cách đơn giản, dễ thực hiện và rất phù hợp cho trẻ em hoặc nhóm đông người. Khi đó, hình ảnh mặt trời bị khuyết sẽ hiện lên như những chiếc bánh quy cần rồ, vừa thú vị vừa đảm bảo an toàn cho đôi mắt. Bạn có thể thử nhiều cách sáng tạo khác nhau để tạo ra những hình ảnh độc đáo của nhất thực. Nhất thực thường chỉ kéo dài vài phút, thậm chí ở một số nơi chỉ diễn ra trong vài giây ngắn ngủi. Chính sự ngắn ngủi này càng làm tăng giá trị của khoảnh khắc, khiến ai từng chứng kiến đều cảm thấy may mắn và trân trọng. Sự hiếm hoi và ngắn ngủi ấy khiến nhất thực trở thành một sự kiện lớn, thu hút hàng triệu người trên khắp thế giới. Ở nhiều quốc gia, người ta còn tổ chức lễ hội, sự kiện ngoài trời để cùng nhau chào đón hiện tượng đặc biệt này. Nhiều người đam mê thiên văn sẵn sàng đi xa, mang theo máy ảnh, kính thiên văn, thậm chí cầm trải qua đêm chỉ để tận mắt chứng kiến khoảnh khắc kỳ diệu này. Đó là niềm đam mê, là khát khao được chạm vào những bí ẩn của vũ trụ. Ngày xưa, nhất thực từng được xem là dấu hiệu thần bí, thậm chí là điểm báo trong nhiều nền văn hóa cổ đại. Người xưa thường lo sợ, thậm chí tổ chức các nghi lễ để giải cứu mặt trời khỏi bóng tối. Những câu chuyện, truyền thuyết về nhất thực vẫn còn được lưu truyền đến ngày nay, góp phần làm nên sự hấp dẫn của hiện tượng này. Nhưng nhờ sự phát triển của khoa học hiện đại, chúng ta đã hiểu rõ bản chất của nhất thực, biết được thời điểm, vị trí xuất hiện và tận dụng hiện tượng này để nghiên cứu mặt trời, vũ trụ. Điều đó càng khiến chúng ta thêm trân trọng vẻ đẹp tự nhiên và giá trị khoa học mà nhất thực mang lại.
Quan sát nhật thực cùng gia đình, bạn bè không chỉ là trải nghiệm có 102 mà còn là dịp để mọi người gắn kết, cùng nhau khám phá những kiến thức mới về vũ trụ. Đó là khoảnh khắc mà mọi thế hệ, từ trẻ nhỏ đến người lớn, đều có thể chia sẻ niềm vui và sự ngạc nhiên. Nếu có cơ hội, hãy chuẩn bị sẵn đồ nghe, lên kế hoạch từ sớm và cùng nhau săn nhật thực nhé. Đừng quên kiểm tra thông tin về thời gian, vị trí và các biện pháp an toàn trước khi bắt đầu hành trình. Và cuối cùng hãy ghi lại khoảnh khắc đặc biệt này bằng máy ảnh hoặc điện thoại có bộ lọc phù hợp để lưu giữ kỷ niệm về một trong những hiện tượng thiên nhiên kỳ diệu nhất mà bạn từng được chứng kiến. Nhật thực không chỉ là một sự kiện thiên văn mà còn là dịp để chúng ta cảm nhận sự kỳ diệu của vũ trụ và trân trọng từng khoảnh khắc quý giá trong cuộc sống. Sau nhật thực, chúng ta cùng khám phá một hiện tượng không kém phần kỳ diệu đâu nha, đó là nguyệt thực. Đây là một trong những khoảnh khắc hiếm hoi khi bầu trời đêm trở nên huyền bí, thu hút ánh nhìn của hàng triệu người trên khắp thế giới. Nguyệt thực không chỉ là một hiện tượng thiên văn đâu, mà còn là dịp để chúng ta kết nối với vũ trụ rộng lớn, cảm nhận sự vận động không ngừng của các thiên thể nữa đó. Nguyệt thực xảy ra khi mặt trăng đi vào vùng bóng tối của trái đất, bị che khuất bởi chính hành tinh chúng ta. Khi đó, ánh sáng mặt trời không thể chiếu trực tiếp lên mặt trăng, khiến nó dần dần chìm vào bóng tối. Quá trình này diễn ra chậm rãi, tạo nên một màn trình diễn ánh sáng và bóng tối tuyệt đẹp trên bầu trời đêm đó. Nếu nhật thực chỉ xuất hiện ban ngày, thì nguyệt thực là một bữa tiệc cho những ai yêu bầu trời đêm đó. Dưới ánh trăng, mọi người có thể cùng nhau ngắm nhìn sự thay đổi kỳ diệu, cảm nhận sự yên tĩnh và huyền bí của vũ trụ. Đó là thời điểm lý tưởng để tam gác lại những lộ toan thường nhật, hòa mình vào không gian bao la của thiên nhiên đó nha. Nguyệt thực có nhiều loại lần đó, toàn phần, một phần và nửa tối. Mỗi loại lại mang đến những trải nghiệm khác nhau, từ sự biến đổi màu sắc rõ rệt đến những thay đổi tinh tế trên bề mặt mặt trăng. Việc phân biệt các loại nguyệt thực giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cách ánh sáng và bóng tối tương tác trong vũ trụ đó. Nguyệt thực toàn phần là khi toàn bộ mặt trăng chìm trong bóng của trái đất, không còn nhận được ánh sáng trực tiếp từ mặt trời nữa. Lúc này, mặt trăng thường chuyển sang màu đỏ cẩm hoặc đồng thau, tạo nên hiện tượng trăng máu nổi tiếng. Đây là khoảnh khắc được mong chờ nhất trong mỗi lần nguyệt thực đó nha. Còn nguyệt thực một phần thì chỉ che khuất một phần bề mặt mặt trăng thôi, phần còn lại vẫn sáng, tạo nên sự tương phản rõ rệt giữa vùng tối và vùng sáng. Hiện tượng này cũng rất thú vị đó, bởi bạn có thể quan sát ranh giới bóng tối di chuyển dần trên mặt trăng. Nguyệt thực nửa tối thì mặt trăng chỉ bị che nhẹ thôi, ánh sáng mờ đi nhưng không đổi màu rõ rệt. Dù không nổi bật như hai loại trên, nguyệt thực nửa tối vẫn là dịp để những người yêu thiên văn cảm nhận sự thay đổi tinh tế của ánh sáng trên bầu trời đó. Nguyệt thực thường kéo dài lâu hơn nhật thực đó nha, có thể từ 1 đến 3 giờ, thậm chí lâu hơn tùy vào vị trí và thời điểm. Điều này cho phép chúng ta có nhiều thời gian hơn để quan sát, ghi lại từng khoảnh khắc chuyển động của bóng tối trên mặt trăng và cảm nhận sự thay đổi dần dần của vũ trụ ngay trước mắt. Điều này giúp chúng ta có đủ thời gian quan sát, chụp ảnh và thưởng thức sự thay đổi kỳ diệu trên bầu trời. Nhiều người còn tổ chức các buổi tụ họp cùng bạn bè và gia đình ngắm trăng, chia sẻ cảm xúc và kiến thức về hiện tượng đặc biệt này nữa đó. Khác với nhật thực, bạn không cần thiết bị bảo hộ đặc biệt khi quan sát nguyệt thực đâu nha. Ánh sáng từ mặt trăng trong nguyệt thực hoàn toàn an toàn cho mắt, kể cả trẻ nhỏ cũng có thể thoải mái ngắm nhìn mà không lo bị ảnh hưởng gì đâu. Chỉ cần bầu trời quảng đáng, bạn có thể ngầm nguyệt thực bằng mặt thường, ống nhòm hoặc kính thiên văn đó. Nếu có thiết bị hỗ trợ, bạn sẽ thấy rõ hơn các chi tiết trên bề mặt mặt trăng, như các miếng núi lửa, vùng tới sáng khác nhau và sự thay đổi màu sắc trong suốt quá trình nguyệt thực. Nguyệt thực không xảy ra hàng tháng dù mỗi tháng đều có trăng tròn đâu, vì quỹ đạo mặt trăng và trái đất không hoàn toàn đồng phẳng. Mặt trăng thường đi lệch lên hoặc xuống so với bóng của trái đất, nên chỉ khi hai quỹ đạo giao nhau đúng thời điểm trăng tròn, nguyệt thực mới xuất hiện đó. Chỉ khi tất cả thẳng hàng đúng thời điểm, nguyệt thực mới diễn ra. Sự hiếm hoi này khiến mỗi lần nguyệt thực trở thành một sự kiện đặc biệt, được mong chờ và chuẩn bị kỹ lưỡng bởi những người yêu thiên văn trên toàn thế giới đó. Mỗi lần nguyệt thực cũng trở thành sự kiện được các fan thiên văn háo hức chờ đợi đó. Các câu lạc bộ thiên văn, trường học và cộng đồng yêu khoa học thường tổ chức các buổi quan sát tập thể, chia sẻ kiến thức và trải nghiệm cùng nhau dưới bầu trời đêm. Khi nguyệt thực toàn phần, mặt trăng thường chuyển sang màu cam đỏ hoặc đồng thau, hiện tượng trăng máu. Màu sắc này là kết quả của ánh sáng mặt trời bị khúc xa qua bầu khí quyển trái đất, chỉ còn lại những tia sáng đỏ cắm chiếu lên mặt trăng, tạo nên vẻ đẹp kỳ ảo và huyền bí đó. Những đêm trời trong, không mây, xa ánh đèn thành phố là thời điểm lý tưởng để ngầm nguyệt thực đó nha. Ở những nơi này, bạn sẽ cảm nhận rõ rệt sự thay đổi màu sắc và ánh sáng của mặt trăng, đồng thời tận hưởng không gian yên tĩnh, trong lành của thiên nhiên. Hãy chuẩn bị một tấm chăn, vài món ăn nhẹ và cùng mọi người trải nghiệm đêm nguyệt thực. Biết đâu đó sẽ là kỷ niệm khó quên đó. Những buổi picnic dưới ánh trăng, cùng nhau trò chuyện, chia sẻ cảm xúc và ngắm nhìn vũ trụ sẽ giúp gắn kết mọi người lại gần nhau hơn. Nếu có máy ảnh, hãy thử chụp lại các giai đoạn khác nhau của nguyệt thực để lưu giữ khoảnh khắc thiên nhiên kỳ ảo đó. Bạn có thể thử nhiều góc chụp, từ toàn cảnh bầu trời đến căn cảnh mặt trăng, hoặc ghi lại cảm xúc của mọi người khi chứng kiến hiện tượng này.
Đừng quên đánh dấu những ngày có nguyệt thức trong năm để không bỏ lỡ cuộc hẹn với bầu trời đêm nha. Hãy lên kế hoạch từ sớm, rủ bạn bè, người thân cùng tham gia và chuẩn bị sẵn sàng để tận hưởng một trong những hiện tượng thiên nhiên kỳ diệu nhất mà vũ trụ ban tặng cho chúng ta. Sao băng là một trong những hiện tượng thiên văn làm mình xảo xuyến nhất mỗi lần nhìn thấy. Sao băng thực chất là gì? Đó là khi một mảnh đá nhỏ hoặc bụi vũ trụ bay vào khí quyển trái đất với tốc độ lớn và bốc cháy do ma sát, tạo thành vết sáng rực rỡ. Thực ra, chúng không phải là ngôi sao mà chỉ là những vị khách đến từ không gian xa xôi. Những vết sáng này thường chỉ kéo dài chưa đến 1 giây, nên để săn được sao băng, bạn phải thật kiên nhẫn và không rời mắt khỏi bầu trời. Đôi khi, bạn còn có thể thấy những vết sáng lớn hơn gọi là bolide hoặc fireball, cực kỳ ấn tượng. Sao băng có thể xuất hiện bất kỳ lúc nào trong năm, nhưng sẽ nhiều hơn vào những thời điểm trái đất đi qua vùng bụi của các sao chổi. Khi ấy, số lượng sao băng tăng lên đáng kể, tạo thành các trận mưa sao băng mà mình sẽ nói kỹ hơn ở phần sau. Để quan sát sao băng hiệu quả, hãy chọn nơi ít ánh sáng, xa thành phố, mở rộng tầm mắt và kiên nhẫn chờ đợi. Đừng quên mang theo áo khoác, đồ uống nóng và một người bạn đồng hành để cùng reo lên khi nhìn thấy ngôi sao rơi. Nhiều nền văn hóa tin rằng khi thấy sao băng, hãy ước một điều, biết đâu nó sẽ thành hiện thực. Chỉ cần một khoảnh khắc, một tia sáng, bạn sẽ cảm nhận được sự kỳ diệu của vũ trụ rộng lớn này. Chắc hẳn ai cũng từng nghe đến cực quang, hiện tượng ánh sáng rực rỡ tràn ngập bầu trời ở cực Bắc và cực Nam trái đất. Đây là một trong những hiện tượng thiên nhiên kỳ diệu và ngoạn mục nhất mà con người từng được chứng kiến. Khi màn đêm buông xuống, những dải sáng lung linh, huyền ảo như những dải lửa khổng lồ bắt đầu nhảy múa trên bầu trời, khiến bất cứ ai cũng phải ngỡ ngàng trước vẻ đẹp siêu thức ấy. Cực quang xảy ra khi các hạt tích điện từ gió mặt trời va chạm với các phân tử khí trong khí quyển trái đất, tạo ra ánh sáng lung linh đủ màu sắc. Quá trình này bắt đầu từ hàng triệu km ngoài không gian, khi mặt trời phóng ra những luồng gió mặt trời mang theo các hạt electron và proton. Khi những hạt này tiếp cận trái đất, từ trường của hành tinh chúng ta sẽ hướng chúng về hai cực, nơi chúng tương tác với các phân tử khí như oxy và nitơ, tạo nên hiện tượng phát sáng kỳ diệu. Tùy vào loại khí gặp phải mà cực quang sẽ có màu xanh lá, đỏ, tím hay vàng, tạo nên khung cảnh huyền ảo như trong truyện cổ tích. Màu xanh lá cây thường xuất hiện nhiều nhất do sự tương tác với oxy ở độ cao khoảng 100 km. Màu đỏ rực rỡ lại xuất hiện khi oxy ở độ cao lớn hơn, còn nitơ sẽ tạo ra sắc tím và hồng. Sự pha trộn giữa các màu sắc này khiến bầu trời đêm ở vùng cực trở thành một bức tranh sống động, thay đổi liên tục theo từng khoảnh khắc. Cực quang chỉ xuất hiện ở các khu vực gần cực Bắc, Aurora Borealis, và cực Nam, Aurora Australis. Ở Bắc bán cầu, cực quang thường được gọi là Northern Lights, còn ở Nam bán cầu là Southern Lights. Những vùng đất này nằm trong vành đai cực quang, nơi từ trường trái đất mạnh nhất và dễ dàng thu hút các hạt tử gió mặt trời. Bạn sẽ dễ dàng bắt gặp hiện tượng này ở các quốc gia như Na Uy, Thụy Điển, Phần Lan, Iceland, Canada hoặc Nam Cực. Những địa điểm này đã trở thành điểm đến mơ ước của hàng triệu du khách và nhiếp ảnh gia trên khắp thế giới, đặc biệt vào mùa đông khi đêm kéo dài và bầu trời trong vắt. Càng lên gần cực, cơ hội thấy cực quang càng cao, đặc biệt vào những đêm trời quang vào mùa đông. Khi nhiệt độ xuống thấp, không khí trong lành và ít mây, cực quang sẽ hiện lên rõ nét, rực rỡ hơn bao giờ hết. Đó là lý do vì sao nhiều người sẵn sàng chịu lạnh giá, thực trạng đêm chỉ để trao đổi khoảnh khắc kỳ diệu này. Tuy nhiên, việc săn cực quang không phải lúc nào cũng dễ dàng, bởi nó phụ thuộc vào hoạt động mặt trời, thời tiết và cả may mắn. Có những đêm, dù đã chuẩn bị kỹ lưỡng, cực quang vẫn ẩn mình sau những đám mây dày hoặc chỉ xuất hiện mờ nhạt. Đôi khi, phải chờ đợi nhiều ngày, thậm chí nhiều năm mới có thể bắt gặp được một màn trình diễn cực quang hoàn hảo. Được ngắm nhìn những dải lửa ánh sáng nhảy múa trên bầu trời là trải nghiệm khiến ai cũng trầm trồ và cảm thấy biết ơn cuộc sống. Nhiều người mô tả cảm giác ấy như được chạm vào phép màu của vũ trụ, như thế mới lo toan thường nhất đều tan biến, chỉ còn lại sự ngỡ ngàng và hạnh phúc thuần khiết. Cực quang còn là nguồn cảm hứng cho nhiều tác phẩm nghệ thuật, ảnh chụp và truyền thuyết. Từ xa xưa, người dân bản địa ở vùng cực đã dệt nên những câu chuyện thần thoại về cực quang, coi đó là điểm lành, là thông điệp từ các vị thần hoặc linh hồn tổ tiên. Ngày nay, cực quang vẫn tiếp tục truyền cảm hứng cho các họa sĩ, nhà thơ và nhiếp ảnh gia trên toàn thế giới. Một số người yêu thiên văn còn theo đuổi cực quang suốt nhiều năm, đi qua nhiều quốc gia chỉ để chứng kiến hiện tượng này. Họ lập kế hoạch tỉ mỉ, săn lùng những địa điểm lý tưởng, thậm chí tham gia các tour du lịch chuyên biệt để tăng cơ hội gặp cực quang. Đối với họ, mỗi lần được nhìn thấy cực quang là một lần được sống trọn vẹn với đam mê và ước mơ. Nếu chưa có cơ hội săn cực quang trực tiếp, hãy thử tìm các video time-lapse hoặc ảnh chụp cực quang trên mạng. Công nghệ hiện đại đã giúp chúng ta dễ dàng tiếp cận với những hình ảnh tuyệt đẹp của cực quang, từ các bộ phim tài liệu, ảnh chụp chuyên nghiệp cho đến những đoạn video ngắn ghi lại khoảnh khắc kỳ diệu này.
Cực quang cũng là lời nhắc nhở về sự liên kết giữa trái đất và mặt trời, về những chuyển động không ngừng của vũ trụ. Hiện tượng này không chỉ đẹp mắt mà còn giúp các nhà khoa học nghiên cứu về từ trường, khí quyển và tác động của gió mặt trời lên hành tinh của chúng ta. Nhìn từ không gian, cực quang như một chiếc vòng phát sáng ôm lấy trái đất, thể hiện sự sống động và kỳ diệu của thiên nhiên. Còn bạn đã từng mơ ước được lạc vào vùng đất cực quang chưa? Hãy chia sẻ cảm xúc của mình nhé. Biết đâu, một ngày nào đó, bạn sẽ được tận mắt chứng kiến hiện tượng kỳ diệu này và mang về cho mình những kỷ niệm không thể nào quên. Nếu sao băng là những tia sáng đơn lẻ, thì mưa sao băng chính là cơn mưa ánh sáng ngoạn mục mà ai cũng muốn một lần chứng kiến. Mưa sao băng xảy ra khi trái đất đi vào vùng bụi vũ trụ do các sao chổi để lại, khiến hàng chục, thậm chí hàng trăm hạt bụi lao vào khí quyển cùng lúc. Mỗi trận mưa sao băng đều có tên riêng, thường đặt theo chòm sao nơi chúng xuất phát, như Perseus vào tháng 8 hay Geminids vào tháng 12. Khác với sao băng đơn lẻ, mưa sao băng mang lại cảm giác mãn nhãn khi bạn có thể thấy nhiều vết sáng bắn pháo hoa liên tục trên bầu trời.